khi một ác quỷ đáng lẽ phải bị giam giữ vĩnh viễn, nhưng hết lần này đến lần khác được tư pháp tha bổng, gặp phải một người phụ nữ có cuộc đời hỗn độn, hoàn toàn không đủ tư cách làm mẹ. Tử thần đã giơ lưỡi hái hướng về phía một cô bé 8 tuổi đáng yêu. Đây chính là vụ án bắt cóc sát hại Cherish Lily Periwinkle, gây chấn động nước Mỹ, kẻ hảo tâm độc ác. Hơn 11 giờ đêm ngày 21 tháng 6 năm 2013, tại thành phố Jacksonville, bang Florida, Mỹ, Trung tâm điều phối 911 đã nhận được cuộc gọi cầu cứu của một người phụ nữ. Cô ta cho biết con gái mình đã bị một gã đàn ông không rõ danh tính bắt cóc, mang đi từ siêu thị, rất cần sự trợ giúp của cảnh sát. Vì lời kể của cô ta về vụ án quá kỳ lạ, khiến điện thoại viên phải ngắt lời vài lần để xác nhận lại chi tiết. Nhưng dù sao việc này cũng liên quan đến sự an nguy của một đứa trẻ, nên điện thoại viên vừa hỏi người phụ nữ về chi tiết đứa trẻ bị mất tích, vừa gửi thông tin nhiệm vụ cho cảnh sát khu vực đó. 10 phút sau, vài cảnh sát đã đến hiện trường siêu thị, và họ cũng bị người phụ nữ báo án tên là Ren Periwinkle, và cuộc đời cô ta chỉ có thể dùng một từ để miêu tả: hỗn loạn. Tên thật của cô ta là Kim Hoy, sinh ra và lớn lên tại Úc. Có ngoại hình và vóc dáng khá chuẩn. Từ nhỏ cô ta đã có ước mơ làm ngôi sao, nhưng vì một lần buông thả thời thanh xuân, khiến cô ta mang thai khi tuổi đời còn rất trẻ. Sinh ra một cô con gái tên là Lindsay. Đối mặt với đứa trẻ này, Kim hoàn toàn không có niềm vui hay trách nhiệm của một người làm mẹ. Chỉ suốt ngày than ngắn thở dài, than vãn rằng cuộc đời mình không suôn sẻ. Thế là vài năm sau, Kim chọn cách ra đi không một lời từ biệt, rời nước Úc để đến nước Mỹ, nơi cô ta mơ ước có đầy dẫy cơ hội. Khi đó Lindsay mới 5 tuổi đã được em gái của Kim nhận nuôi. Ruồng bỏ con cái và gia đình, Kim một mình đến Mỹ để đoạn tuyệt hoàn toàn với quá khứ của bản thân, bắt đầu một cuộc đời mới. Cô ta đã kiên quyết đổi tên của mình, trở thành Jane Periwinkle. Nhưng cuộc đời cô ta không vì thế mà trở nên suôn sẻ hơn. Ngược lại, khi không còn sự hỗ trợ của gia đình và bạn bè, đối với Ren, ngay cả việc duy trì cuộc sống cơ bản cũng trở thành vấn đề. Trong sự bất lực, cô ta chỉ còn cách vào hộp đêm, trở thành một vũ công thoát y. Năm 2004, trong lúc làm việc, cô ta quen biết một thủy thủ tên là Billy Jayararia. Có lẽ cả hai đều có chút thiện cảm với nhau. Thêm vào đó là sự kích thích từ rượu và ánh đèn trong hộp đêm. Hai người bọn họ đã có một đêm thân mật với nhau. Vì lúc đó Billy chỉ đi cùng con tàu quân sự đang thực hiện nhiệm vụ, trú đóng ngắn ngày tại thành phố Jacksonville, cho nên vài ngày sau, theo lệnh nhổ neo của tàu quân sự, hắn cũng rời đi. Đối với Billy mà nói, đêm điên cuồng đó giữa hắn và Ren chẳng qua chỉ là tình một đêm, sau này chắc cũng không có khả năng gặp lại. Nào ngờ vài năm sau, Billy nhận được điện thoại từ tòa án gọi đến. Sau đó kinh ngạc biết được, hắn đã có một cô con gái tên là Cherish. Hóa ra ngay sau khi Billy rời đi không lâu, Ren phát hiện mình đã mang thai. Sau đó hạ sinh cô con gái này vào dịp Giáng sinh năm 2004. Vì mang thai và sinh con, Ren không thể tiếp tục làm công việc nhảy thoát y, cộng thêm việc có thêm một miệng ăn phải nuôi sống. Số tiền tiết kiệm vốn đã không nhiều của cô ta nhanh chóng cạn kiệt. Ánh mắt của Ren đổ dồn vào cô con gái. Cô ta tính ngược lại, theo thời gian sinh của đứa trẻ, xác định Billy chính là cha ruột của Cherish. Liền thông qua nhiều kênh khác nhau để tìm ra địa chỉ nhà và cách thức liên lạc với Billy. Sau đó gửi đơn kiện, đưa đối phương ra tòa. Yêu cầu Billy phải trả tiền cấp dưỡng định kỳ cho con gái. Sau cú sốc ban đầu, Billy tuyên bố nếu đứa trẻ thực sự là con của mình, thì việc trả tiền cấp dưỡng là điều hoàn toàn hợp tình hợp lý. Nhưng Ren phải đưa đứa trẻ đi làm xét nghiệm ADN để chứng minh. Có lẽ bản thân cũng có chút tật giật mình. Ban đầu Ren đã từ chối đề nghị này, nhưng khi Billy kiên quyết tuyên bố không làm xét nghiệm thì sẽ không trả tiền, cô ta cuối cùng đã phải thỏa hiệp. May mắn là kết quả xét nghiệm cho thấy Cherish thực sự là con gái của Billy. Đến lúc này, Ren và con gái cuối cùng đã có được một khoản hỗ trợ từ cha ruột. Áp lực cuộc sống cũng được giảm bớt phần nào. Tuy nhiên ngay sau đó, Billy cũng khởi kiện, yêu cầu được quyền nuôi dưỡng hoàn toàn con gái. Một mặt, điều này là vì Cherish thực sự là một cô bé rất xinh đẹp và đáng yêu. Mặc dù từ nhỏ đã phải đi theo người mẹ có tinh thần bất ổn, trải qua một cuộc sống gần như là lưu lạc khắp nơi, nhưng cô bé này lại có tính cách lạc quan và cởi mở, thường nói những lời khôi hài để làm cho những người xung quanh vui vẻ. Đối với mọi người cũng đặc biệt thân thiện và tin tưởng.
Một người con gái hiểu chuyện như thế này khiến tình phụ tử của Billy dâng trào, khao khát muốn có nhiều thời gian ở bên cạnh hơn, để bù đắp cho sự thiếu vắng trong vài năm trước đó. Và mặt khác là do Billy hoài nghi nghiêm trọng năng lực làm mẹ của Ren, bởi vì theo như ông ta biết, Ren mắc chứng rối loạn lưỡng cực. Tâm trạng rất dễ thay đổi dữ dội trong một khoảng thời gian ngắn. Điều này khiến cô ta trong mắt nhiều người là kẻ rất quạu quạng. Cũng rất khó tìm được nơi ở và công việc ổn định lâu dài. Trên thực tế, cô ta trước đây từng bị đuổi ra khỏi nhà vì không trả được tiền thuê phòng, dẫn theo Cherish, con nhỏ tuổi lưu lạc đầu đường xó chợ, buộc phải chuyển vào trung tâm bảo trợ người vô gia cư. Cuối cùng, dưới sự giúp đỡ của cơ quan bảo vệ trẻ em mới miễn cưỡng thoát khỏi cảnh khốn cùng. Mà những cú sốc liên tiếp trong cuộc sống lại khiến Ren bị trầm cảm, đến mức đã có vài lần tìm cách uống thuốc tự tử. Ở bên cạnh một người mẹ như thế này, đối với Cherish tuyệt đối không phải là điều gì tốt đẹp. Cho nên Billy mới dự định thông qua con đường pháp luật, để con gái đến ở bên cạnh mình. Dù sao ông ta cũng có nhà riêng, công việc ổn định, chắc chắn có thể cho con gái một cuộc sống ổn định và an toàn hơn. Nhưng không biết xuất phát từ sự cân nhắc nào, phía tòa án lại nhận định bé gái sống cùng mẹ sẽ tốt hơn cho cô bé. Cho nên đã hết lần này đến lần khác bác bỏ yêu cầu của Billy. Tuy nhiên, dưới sự nỗ lực tranh đấu không ngừng nghỉ của ông ta, tòa án vẫn cho ông ta ngày càng nhiều thời gian ở bên cạnh con gái, đôi khi thậm chí là cả kỳ nghỉ hè. Sau khi một khoảng thời gian trôi qua, mối quan hệ giữa hai cha con này cũng ngày càng thân thiết, mà trong thời gian này, Ren bắt đầu qua lại với một người đàn ông tên là Aharon Pearson, sau đó lại sinh hạ thêm 2 cô con gái. Thời gian trôi đến tháng 6 năm 2013. Cherish đối với 2 người em gái cùng mẹ khác cha này cũng vô cùng quan tâm và yêu thương. Cứ như vậy, bên cạnh 3 cô con gái, giữa mối quan hệ phức tạp của 2 người cha và một người mẹ. Thời gian trôi đến tháng 6 năm 2013. Lúc này, Cherish đã 8 tuổi. Khi học kỳ kết thúc, cô bé dự kiến sẽ tự đi máy bay một mình để đến trải qua kỳ nghỉ hè cùng cha mình. Ngày 21, tức là một ngày trước khi khởi hành, Ren nhận ra mình vẫn chưa chuẩn bị những vật dụng cần thiết cho chuyến đi của con gái. Vì vậy, vào khoảng chạng vạng tối hôm đó, cô vội vã dẫn theo 3 đứa con gái đến một siêu thị giá rẻ tại địa phương để mua sắm. Trước khi thanh toán, Cherish nhìn trúng một chiếc váy ngắn in đầy hình trái tim, liền xin mẹ mua cho mình. Nhưng sau khi nhìn vào mác giá của chiếc váy, Ren chỉ biết bất lực từ chối. Vì hiện tại tài chính của cô đang rất eo hẹp. Nếu mua chiếc váy này, thì ngày mai cô sẽ không đủ tiền trả xe đưa con gái ra sân bay. Sau khi nghe lời giải thích của mẹ, Cherish hiểu chuyện lặng lẽ cất chiếc váy trở lại. Và lúc đó, 4 mẹ con họ đều không chú ý rằng, ở phía sau không xa, một người đàn ông đang âm thầm bám theo, đồng thời nghe lén cuộc đối thoại của họ. Ngay khi họ vừa bước ra khỏi cửa siêu thị, người đàn ông này đột nhiên lên tiếng gọi Ren lại và thể hiện thái độ rất thành khẩn. Chiếc váy đó, tôi có thể mua giúp mọi người. Người đàn ông tóc râm bạc, trông có vẻ đã có tuổi này tự xưng là Don. Gã cho biết bản thân cũng từng trải qua giai đoạn khó khăn để nuôi nấng vài đứa con khôn lớn, nên rất thấu hiểu sự vất vả của người làm mẹ vào lúc này. Mà trên tay gã lại đang có một phiếu mua hàng trị giá $150 của siêu thị Walmart. Gã không bận tâm việc dùng tất cả để mua cho Ren cùng 3 đứa con của cô những vật dụng đang cần gấp. Đối mặt với lòng tốt đột ngột từ một người lạ mặt, ban đầu Ren vẫn có chút cảnh giác và hoài nghi. Nhưng thái độ hòa nhã của đối phương cùng sự thấu hiểu cho nỗi vất vả chăm con của cô, cuối cùng đã đập tan tuyến phòng thủ trong lòng cô. Thế là sau khi người đàn ông đó nói rằng vợ gã cũng sẽ mang theo phiếu mua hàng đến siêu thị gặp họ để cùng chọn đồ, Ren đã dẫn theo 3 đứa con gái bước lên chiếc xe tải nhỏ của gã, cùng nhau đi đến một siêu thị Walmart gần nhất. Điều đáng nói là lúc này Cherish chỉ mới 8 tuổi. 2 em gái của cô bé lại càng nhỏ hơn, mới 6 tuổi và 4 tuổi. Đối với việc có nên cảnh giác và đề phòng người lạ hay không, chúng phần lớn đều dựa vào thái độ của người mẹ. Khi thấy Ren chấp nhận lòng tốt của đối phương, thậm chí còn bắt đầu trò chuyện một cách quen thuộc, lũ trẻ tự nhiên cũng coi gã đàn ông đó như bạn bè. Đặc biệt là sau khi biết được, cuối cùng đã có thể không cần quá bận tâm đến giá cả, có thể mua những món đồ chơi nhỏ và đồ ăn vặt mà mình yêu thích. Mấy đứa trẻ lại càng vui mừng hơn. Sau khi đến siêu thị, tất cả liền tản ra, tự tìm những món đồ mình thích rồi bỏ vào xe đẩy. Trong quá trình này,
Gã đàn ông tự xưng là Don Don luôn đi theo gần Cherish, giúp cô bé chọn đồ, thậm chí còn đề nghị mua giày mới cho cô bé. Mà những đôi gã chọn là hai đôi giày có gót rất cao, trông có kiểu dáng rất trưởng thành. Với tư cách là một người mẹ, Ren lập tức từ chối lựa chọn này. Nhưng Don dường như không bận tâm, rất nhanh sau đó lại chọn cho Cherish hai bộ quần áo mới. Sau đó, sự việc bất thường đã xảy ra. Đó là khi cô bé vào phòng thay đồ để thử quần áo. Don vậy mà cũng đi vào theo, đây rõ ràng là một tín hiệu nguy hiểm. Mà điều kỳ quái là cả hai lần này Ren đều nhìn thấy, nhưng lại không hề ngăn cản. Giải thích gã đưa ra sau đó là bản thân không muốn tỏ ra là một người mẹ phiền phức, bảo bọc quá mức, cho nên mới không can thiệp. Và điều này đã trực tiếp dẫn đến bi kịch không thể cứu vãn. Rất nhanh sau đó, hơn 2 tiếng đồng hồ đã trôi qua, trong xe đẩy cũng đã chất đầy những thứ lũ trẻ thích. Nhưng người vợ mà Don nói tới, cùng thẻ mua sắm định mang đến vẫn luôn không xuất hiện. Nhìn đồng hồ đã đến hơn 10 giờ đêm. Lũ trẻ đều đã rất mệt mỏi, thêm vào đó chúng cũng chưa ăn tối. Cho nên bụng dạ cũng bắt đầu kêu cồn cào. Thế là Ren đề nghị, có phải nên thanh toán rồi không? Don cho biết vợ của gã vẫn đang trên đường đến, sẽ đến nơi rất nhanh thôi. Hắn cũng cảm thấy có lỗi, vì đã để bọn trẻ phải nhịn đói. Vừa vặn ngay trước cửa siêu thị, có một cửa hàng thức ăn nhanh McDonald's. Hắn nói bây giờ sẽ đi mua chút đồ ăn về cho mọi người lót dạ. Nói xong, hắn bắt đầu đi về phía cửa lớn. Ren thì đẩy xe mua sắm, tiếp tục đi vòng quanh trong siêu thị. Một lát sau, loa phát thanh của siêu thị bắt đầu thông báo, nói rằng nửa tiếng nữa cửa hàng sẽ đóng cửa. Ren bắt đầu gọi các con gái chuẩn bị rời đi. Lúc này cô mới giật mình phát hiện Cherish đã biến mất. Liệu con bé có chạy đến cửa hàng McDonald's để mua đồ ăn không? Nhưng rất nhanh sau đó cô phát hiện ra cửa hàng McDonald's ở lối ra đó đã ngừng hoạt động từ lâu. Vậy rốt cuộc Cherish đã đi đâu? Qua camera giám sát sau đó có thể thấy, vào thời điểm Don rời khỏi siêu thị, có thể hắn đã gọi một tiếng. Cherish, người vốn đã khá quen thuộc và tin tưởng hắn, liền đi theo sau, cùng hắn bước ra khỏi cửa lớn của siêu thị. Vì trong vài giờ trước đó, biểu hiện giữa họ trông rất thân thiết. Vào khoảnh khắc rời đi, đứa trẻ trông cũng hoàn toàn là tự nguyện. Điều này khiến những người xung quanh lầm tưởng rằng đây có thể là hai ông cháu. Và sau khi bước ra khỏi cửa lớn, Don có thể đã lấy lý do phải quay lại xe lấy ví tiền. Lừa Cherish cùng hắn lên xe, rồi lập tức rời đi. Còn khi Ren nhận ra tình hình bất ổn, thì đã 10 mấy phút trôi qua. Tồi tệ hơn là khi cô chuẩn bị báo cảnh sát mới phát hiện ra điện thoại của mình đã bị khóa chiều gọi đi do nợ cước. Trong cơn hoảng loạn, cô bắt đầu cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ từ những người xung quanh, nhưng không rõ vì lý do gì. Mãi cho đến nửa tiếng sau, mới có một nhân viên siêu thị cho cô mượn điện thoại để gọi vào đường dây nóng 911. Và khi cảnh sát đến được siêu thị, Cherish đã bị đưa đi hơn 40 phút. Theo lý mà nói, nếu lúc này cảnh sát lập tức phát báo động Amber, tiến hành tìm kiếm và chặn bắt chiếc xe tải màu trắng trên diện rộng, thì cô bé có lẽ vẫn còn cơ hội được cứu sống. Nhưng không biết là do tinh thần quá căng thẳng hay vì lý do gì khác, Ren không thể nhớ nổi trang phục của gã đàn ông đó, cũng không mô tả rõ ràng được hắn lái loại xe gì, cùng với các thông tin như biển số xe. Thêm vào đó, việc cô kể lại chuyện nhận lòng tốt của gã đàn ông để mặc hắn dẫn con gái mình vào phòng thay đồ thực sự có phần kỳ lạ và phi lý. Vì vậy, cảnh sát vào lúc này đã phạm phải một sai lầm nghiêm trọng. Đó là họ không xác định đây là một vụ bắt cóc, mà chỉ đăng ký dưới dạng một vụ mất tích. Họ cũng không phát báo động Amber, thứ có thể đã thay đổi toàn bộ cục diện vụ án. Sau đó, để làm rõ Don trong lời kể của Ren rốt cuộc là ai, cũng như hành tung của gã, cảnh sát đã trích xuất camera giám sát bên trong và bên ngoài của hai siêu thị. Vài giờ sau, khi bộ phận kỹ thuật của cảnh sát cuối cùng cũng nhận dạng được danh tính người đàn ông từ tài liệu hình ảnh, họ lập tức nâng cấp vụ án thành một vụ bắt cóc, đồng thời phát báo động Amber trên toàn thành phố. Bởi vì hồ sơ của người đàn ông cho thấy tên thật của gã là Donald James Smith, một tội phạm tình dục cực kỳ nguy hiểm với nhiều tiền án tiền sự. Donald sinh ngày 4 tháng 9 năm 1956. Nghe nói gã đã bộc phát ý thức tình dục từ 5 năm tuổi. 10 tuổi đã bắt đầu cố ý nhìn trộm người khác giới.
Quãng đời sau đó của gã hầu như đều sống dưới sự chi phối của những ham muốn vặn vẹo trong lòng. Các tội danh quấy rối, dâm ô và thậm chí là xâm hại tình dục chưa từng dừng lại. Cuối cùng vào năm 1977, gã bị kết án tù vì tội xâm hại tình dục trẻ em. Sau khi được thả tự do điều kiện vào năm 1981, gã lại bị bắt trở lại nhà tù để chấp hành án vì vi phạm điều khoản do cố ý tiếp cận trường tiểu học. Không lâu sau, khi được trả tự do vào năm 1992, gã lại bị kết án một lần nữa vì âm mưu dụ dỗ hai thiếu nữ lên xe của mình để bắt cóc và bị giam giữ hơn 5 năm. Năm 2007, bang Florida bắt đầu thực hiện chính sách đăng ký tội phạm tình dục. Donald là một trong những kẻ tái phạm đầu tiên có tên trong danh sách, nhưng ngay cả như vậy, gã vẫn không thể kiềm chế được ham muốn của mình. Năm 2009, gã bị bắt khi đang cố gắng dụ dỗ dâm ô bằng cách gọi điện thoại cho một đứa trẻ và mạo danh là nhân viên của bộ phận phúc lợi. Lần này gã bị kết án 14 tháng tù. Sau đó gã còn thường xuyên bị tạm giữ ngắn hạn vì nhiều tội danh nhẹ khác nhau, nhưng đều được thả tự do ngay sau đó. Thế nhưng điều đáng ngạc nhiên là trong hồ sơ của Donald có một dấu hiệu cảnh báo nhân vật nguy hiểm rất rõ ràng. Do bác sĩ tâm lý tại nhà tù, nơi gã từng chấp hành án thêm vào. Bởi vì sau khi kiểm tra và phân tích kỹ lưỡng về Donald, vị bác sĩ này khẳng định Donald là một kẻ săn mồi tình dục bạo lực điển hình. Gã có nhân cách chống đối xã hội, và có thể là do chấn thương vùng đầu hồi nhỏ, khiến hắn mắc một hội chứng gọi là hội chứng vỏ não vành trước trán. Tình trạng này khiến hắn không thể kiềm chế được ham muốn của bản thân và làm việc mà không hề cân nhắc đến hậu quả. Tóm lại là, việc để một kẻ như Donald ra tù thì khả năng hắn tái phạm tội gần như là 100%. Vì vậy, vị bác sĩ này đã ghi rõ trong hồ sơ của hắn, Donald ngay cả khi đã mãn hạn tù cũng nên tiếp tục bị quản chế tại các cơ sở điều trị để tiến hành điều trị và theo dõi liên tục cho đến khi hội đồng thẩm định xác nhận mối nguy hại cho xã hội của hắn đã biến mất thì mới có thể trả về cho xã hội. Đây là một cảnh báo đặc biệt nghiêm trọng. Chỉ có 1% tội phạm tình dục bị dán cái mác như thế này, biểu thị việc cần phải đặc biệt lưu tâm. Nhưng điều đáng nói là, trong những lần Donald bị bắt và bỏ tù sau đó, tất cả mọi người trong hệ thống tư pháp dường như đều ngó lơ cái mác này. Lần nào cũng dễ dàng cho hắn ra tù. Mà lần này, từ khi hắn được thả tự do khỏi nhà tù, đến khi dụ dỗ và bắt cóc Cherish, chỉ mới trôi qua đúng 3 tuần. Có thể thấy, ham muốn phạm tội của hắn mãnh liệt đến mức nào. Nhận thức được tính chất nghiêm trọng của vụ việc, phía cảnh sát cuối cùng đã phát báo động Amber vào lúc hơn 4 giờ sáng. Ngay sau đó, Cục Điều tra Liên bang, đội phản ứng bắt cóc trẻ em, cùng đội truy vết và các cơ quan liên quan khác đều được huy động. Ảnh chân dung của Donald cùng bức ảnh chiếc xe tải nhỏ của hắn cũng bắt đầu được phát sóng liên tục trên các đài truyền hình lớn nhằm tìm kiếm manh mối dưới thiên la địa võng này. Donald lập tức không còn nơi ẩn náu. Và lúc hơn 9 giờ sáng, hắn bị cảnh sát chặn đường và tiến hành bắt giữ. Suốt quá trình đó, hắn tỏ ra vô cùng phục tùng và hợp tác. Nhưng điều đáng lo ngại là quần áo trên người hắn đều ướt sũng và nét mặt của hắn vô cùng bình thản. Thậm chí còn mang theo một chút thỏa mãn và khiêu khích, giống như đang thể hiện với viên cảnh sát trước mặt rằng các người bắt được tôi rồi đấy, nhưng những gì cần làm thì tôi đều làm xong rồi. Điều này khiến tim của các cảnh sát phá án đều trĩu xuống. Sau đó, ở trên xe của hắn, cảnh sát không hề phát hiện ra bóng dáng của Cherish. Donald cũng luôn dùng sự im lặng để đối phó với những câu hỏi của các viên cảnh sát. Manh mối tìm kiếm cô bé dường như lại bị đứt đoạn. May mắn là cùng lúc đó, một đội cảnh sát khác đã tốc hành đến một nhà thờ nhỏ ở gần đó. Vì cách đó không lâu, một phụ nữ địa phương đã gọi điện đến đường dây nóng cho biết, vào rạng sáng ngày hôm đó, cô ấy nhìn thấy xe của Donald từng đổ lại đây trong chốc lát. Rất nhanh chóng, các cảnh sát tìm kiếm quanh khu vực nhà thờ, đã ở ngay bên cạnh một con suối nhỏ, phát hiện ra một bóng người nhỏ bé. Đó chính là Cherish, người mà tất cả mọi người đang lo lắng đến phát điên để tìm kiếm. Chỉ thấy cô bé nằm gục trên mặt đất, mái tóc xõa tung rũ xuống dòng suối, trôi bồng bềnh theo làn nước. Trông giống như nàng công chúa nhỏ đang ngủ say trong truyện cổ tích. Đáng tiếc là đứa trẻ đáng yêu và đáng thương này đã không bao giờ có thể tỉnh lại được nữa. Qua giám định pháp y, cô bé bị siết cổ, dẫn đến ngạt thở mà chết. Và trước khi bị sát hại, sau gáy của nạn nhân, cũng như cơ thể còn phải chịu đòn đánh liên tiếp bằng hung khí cùng với hành vi xâm hại tình dục tàn nhẫn. Sự mất tích của Cherish do lệnh báo động Amber được phát đi
đã trở thành tin tức được toàn thành phố chú ý. Sau khi biết tin cô bé đã bị sát hại, rất nhiều người đã đau lòng rơi nước mắt. Không lâu sau đó, tại tang lễ của cô bé, có hơn 600 người dân đã đến tham dự trong các hoạt động tưởng niệm sau đó. Số người đến tham gia và chia buồn thậm chí đã vượt quá 2.000 người. Họ đều ký tên vào một bức thư, yêu cầu trừng trị nghiêm khắc hung thủ Donald và suy cho cùng là một kẻ tái phạm tội suốt đời. Donald, sau khi bị đưa về đồn cảnh sát, ngoài một câu "tôi muốn tìm luật sư" ra, thì không nói thêm một lời nào nữa. Tuy nhiên, thông qua camera giấu kín, cảnh sát vẫn nghe lén được cuộc đối thoại giữa Donald và người mẹ đến thăm gã. Đối mặt với người có lẽ là duy nhất trên thế giới này tin tưởng mình, cái cớ mà Donald đưa ra cho hành vi tàn ác của mình là sợ hãi. Hắn nói đêm hôm đó, hắn hoàn toàn xuất phát từ ý tốt mới muốn giúp đỡ Ren và con của cô ấy. Ngờ đâu cô bé Cherish này lại bám lấy hắn khi hắn rời khỏi siêu thị, cứ nhất quyết đòi đi theo bên cạnh hắn, mà hắn, với tư cách là một kẻ có tiền án, lại còn là tội phạm tình dục bị cảnh sát lập hồ sơ theo dõi. Nếu bị người ta nhìn thấy bên cạnh có một cô bé đi cùng, chắc chắn sẽ gặp rắc rối lớn. Thế là hắn đã nghĩ đủ mọi cách để đuổi cô bé đi. Ngờ đâu cô bé hoàn toàn không chịu rời đi. Hắn ta trong cơn hoảng loạn tột độ mới lỡ tay giết chết cô bé. Sau đó hắn còn nhờ mẹ mình mang vào cho một cuốn sổ tay liên quan đến các vấn đề tâm thần. Hắn muốn dùng lý do mắc bệnh tâm thần để bào chữa cho mình. Sau đó cảnh sát còn ghi âm được đoạn đối thoại của hắn trong buồng giam. Khi hắn đang khoe khoang chi tiết hành vi phạm tội với các phạm nhân khác, có được những đoạn ghi âm này, cộng với mẫu DNA thu thập được trên người cô bé, cảnh sát xác định họ đã có đầy đủ chứng cứ để khởi tố Donald với tội danh giết người và xâm hại trẻ vị thành niên dưới 12 tuổi. Tuy nhiên vào thời điểm đó, nội bộ ngành tư pháp bang Florida đang tranh cãi nảy lửa về việc có nên bãi bỏ án tử hình hay không. Do đó, phiên tòa xét xử Donald liên tục bị trì hoãn, phải đến 5 năm sau, vào tháng 2 năm 2018 mới được mở lại. Tại tòa, phía công tố đã đưa ra hàng loạt nhân chứng và vật chứng. Điều gây xúc động mạnh nhất là lời khai của bác sĩ pháp y. Tại tòa, bà đã trình ra bản báo cáo khám nghiệm tử thi dài bạt ngàn tới 26 trang, cho thấy cô bé đã phải chịu đựng những sự hành hạ dã man đến mức nào trước khi chết. Trong quá trình đọc và giải thích bản báo cáo, giọng của nữ bác sĩ pháp y này nhiều lần nghẹn ngào không thể tiếp tục. Tâm lý của bà cũng cận kề bờ vực sụp đổ. Bà chỉ có thể xin phép thẩm phán cho mình nghỉ 5 phút trước khi tiếp tục, và thẩm phán ngay lập tức phản hồi: "Tôi cho bà 10 phút. Có thể hình dung được, tất cả những người có mặt tại tòa lúc đó đều cảm thấy đau xót tột cùng trước bi kịch thảm thương của cô bé. Dĩ nhiên là ngoại trừ một người, chính là Donald đang ngồi ở ghế bị cáo. Có thể thấy rõ thái độ của hắn suốt quá trình như thế, chuyện chẳng liên quan đến mình, giống như một học sinh cá biệt đang ngồi trong lớp học với dáng vẻ vô cùng chán trường. Luật sư của Donald có lẽ cũng nhận thấy sự thật đã quá rõ ràng, không còn gì để bào chữa, nên chỉ ở phần mở đầu tuyên bố một cách đại khái rằng bi kịch xảy ra có một phần nguyên nhân là do sự bất cẩn của Ren, mẹ nạn nhân, đã thiếu cảnh giác. Sau đó, gã luật sư gần như buông xuôi trong suốt thời gian còn lại. Đến cuối cùng, thậm chí còn không đưa ra lời luận tội kết thúc. Sau đó vào tháng 5 năm 2018, bồi thẩm đoàn chỉ mất đúng 15 phút thảo luận, đã đưa ra phán quyết có tội. Bước tiếp theo là lượng hình, và thẩm phán có hai sự lựa chọn, một là tù trung thân, hai là tử hình. Tại phiên điều trần lượng hình, phía công tố đã mời bác sĩ tâm thần đến để giải thích rằng chỉ cần Donald còn sống một ngày, gã sẽ còn gây ra mối đe dọa cực kỳ lớn cho xã hội. Một cô gái từng bị gã hãm hại từ vài chục năm trước cũng ra tòa, vừa khóc vừa kể lại trải nghiệm kinh hoàng năm xưa của mình, cùng bóng đen tâm lý không thể xóa nhòa trong suốt quãng đời sau đó. Trước làn sóng phẫn nộ của dư luận, thẩm phán đã đưa ra phán quyết mà mọi người đều mong đợi: tử hình. Sau đó vào năm 2021 và năm 2024, Donald lấy lý do luật sư của mình đã không bào chữa hết sức để nộp đơn kháng cáo, nhưng đều bị tòa án bác bỏ. Tuy nhiên xét đến thời gian chờ thi hành án tử hình ở Mỹ, hở ra là 10 mấy năm trở lên, mà Donald cũng đã gần 70 tuổi, cho nên kết cục của gã rốt cuộc là chết già trong phòng giam hay đền tội trên đài hành hình thì vẫn chưa thể nói trước. Dĩ nhiên, ảnh hưởng của vụ án này vẫn chưa dừng lại ở đó. Khi mọi chi tiết của vụ án được công bố,
Ren, mẹ của Cherish, cũng ngay lập tức hứng chịu búa rìu dư luận dữ dội. Nhiều cư dân mạng, ngoài việc nguyền rủa kẻ thù ác là cầm thú, còn chỉ trích Ren là một người mẹ hoàn toàn vô trách nhiệm, thiếu ý thức an toàn cơ bản. Có thể nói chính sự lơ là mất cảnh giác của cô ta, sự dung túng cho tội phạm của chính quyền, cùng với sự tàn ác của Donald, đã cùng nhau gây ra bi kịch này. Mặc dù bản thân Ren sau đó khi đối mặt với truyền thông, vẫn luôn nhấn mạnh rằng, ngày thường cô ta thực ra có tính cảnh giác khá cao, chẳng qua lần này bị kẻ thù ác xảo quyệt lừa gạt. Cho nên cô ta cũng là nạn nhân, nhưng chính quyền rõ ràng cũng cho rằng cô ta không đủ tư cách làm mẹ. Vì vậy, không lâu sau khi Cherish bị sát hại, nhân viên của bộ phận phúc lợi trẻ em đã đến tận nhà, mang hai cô con gái còn lại là Destiny và Nephi rời khỏi Ren, gửi đến các gia đình nhận nuôi nhận dưỡng. Trong những năm sau đó, Ren và bạn trai Aharon, để giành lại quyền giám hộ các con gái, đã có một cuộc chiến pháp lý dài kỳ với chính quyền. Ngay khi mọi người đang lo lắng về số phận cuối cùng của hai cô bé, một sự trợ giúp từ bên ngoài, nằm ngoài dự tính đã xuất hiện. Cô ấy chính là Lindsay Hoy. Còn nhớ cô ấy chứ? Chính là người chúng ta đã nhắc đến ở đầu video. Đứa con gái lớn mà Ren đã bỏ rơi tại Úc vào 20 năm trước. Lúc này, cô ấy đã là một người trưởng thành 25 tuổi. Sau khi biết tin người em gái cùng mẹ khác cha Cherish bị sát hại và số phận của hai người em gái khác vẫn chưa định đoạt, cô ấy đã đứng ra bày tỏ việc bản thân sẵn sàng trở thành người giám hộ cho hai em gái, cùng với các thành viên khác trong gia đình tại Úc, chăm sóc họ. Sau đó trước ống kính truyền thông, Lindsay cùng người dì nuôi nấng cô trưởng thành cho biết, Ren là một con quái vật ích kỷ, tự cao và không bao giờ biết hối cải. Lindsay cảm thấy nếu năm xưa cô không được giao cho người dì nuôi nấng, được rồi, vụ án hôm nay đến đây là kết thúc. Vì vậy, Cherish hoàn toàn đã chết thay cho cô. Điều duy nhất cô có thể làm lúc này là đón hai người em gái chung dòng máu đến Úc đoàn tụ, thay vì để họ quay về bên người mẹ vô trách nhiệm kia, hoặc bị một gia đình người lạ nào đó nhận nuôi. Tháng 1 năm 2017, tòa án đã chấp thuận đơn đề nghị từ Lindsay, Destiny và Nephi cũng đi theo người chị này đến Brisbane, Úc, một thành phố ấm áp đầy ánh nắng, tin rằng dưới sự chăm sóc của bà ngoại, dì và chị gái, những thành viên trong gia đình này, họ có thể sống một cuộc sống ổn định và hạnh phúc hơn. Được rồi, vụ án hôm nay đến đây là kết thúc. Một lần nữa, vô cùng cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.